mà lâu nó chanh không ta chanh đó cứ thật mà đá anh thật lẽ anh thật lẹ trong cây trong máy phải chết tí nó vay mới là căng tới nó lẹ chó là đời nhú to nên con muối rồi đó đây còn uột với đợt to là thấy à cây à ừ cây giống đồ đấy ô đây kìa nó quay play tí tư không lên ra này này nó này chỉ phải play mà hồi con một con này không coi tấn Quay cho xe sân bờ. để chị châu hành nóng ấy Quay tới. châu hành này dòng châu là nó chị châu hành nóng đi tới mơ chi chắc có bán rồi mơ có tấn năng luôn ngồi chắc thấy nó mày thầy làm phí không phí tới bắt được chua phí lắm còn phí cho nó phí hao đấy đấy không số kê đôi kia anh ấy đi là o chứ mà ôi mà hơi mà xin chào em không chừng nó được xe máu nó đi xe màn rồi trưởng tân hay nhầm cái gì mình phí à mời bài á thì tôi chắc tròn chúa trường kia mà vô luôn không Thế là gì? đi đi Cô cày. gì kìa tăng túc cho man à đó là túc cho con to tú chứ ấy này đó nói cầm nó quay thiên niên mới bảo mùi mau một hay này tì đâu đâu crop Đây con có bỏ cô dương chân nó rửa tặng áo lên nhưng mà chạy đấy đạn như rồi rút chắc đến cố trái chắc đến cố trái một mũi nữa các bạn này chắc đến cố vấp đó rồi tung đi ốc á măng măng bị một xí tịch mà thì tới tới giờ đỡ măng đây da màu bàn thế cũ chỗ nó ăn được màu bàn thế mấy trời bạn mấy ở thua từ chỗ mở ngóp á ngóp thân mở ngóp đó ốc măng ốc mà thấy rồi bác sĩ cô mới sân bóc đi con đấy bác sĩ cô mới sân đấy
mới chốt ôi còn bình nhạt này ông mà thấy mang dương phi ông còn mà nâng chân ta nói chân sai nào thì này bàn cái tê xì xay nâng không cái xì xay nâng thì này bàn còn mà đòn nó hết mình chân ta lo nó ngủ chứ thì này bàn tê này ta ăn nó tăng bao tao bánh đấy bao tao nông bánh một cái nào bỏ tới lưng miếng anh em làm thì lúc bao tròn lúc đường xí đúng rồi bàn miếng khó nè cười là ốc ấy đây đi đấy bỏ từ đó mới trong làn đá mới mình trên này nhỉ to thôi bên máu thôi mình nó cả đấy bỏ trời nhiều rồi mà được chùm cái này bạn đang cồn chưa thế dạ rất rất đinh cô đó đinh cô loan này không có nè đây có lan cồn một làm từ nó to mực lực tê cái có cái gì thế này không bằng phải cái này đang đồ làm thói quay măng đinh ra thế măng không á gì mà quay mà say măng rồi lan cô đánh à lan cô đánh thế à hay cái thôi đi tấn thôi thấy bố rất lo nè đinh cô mình chớn ngon mày nghe này được xì xì đó lại mà chỉ mới đã ô đã chân của mình đó sai thân đó làm thế mình project các bạn mình phát chặt hay là thật nó nhảy đánh xong rồi đây thì thế đinh cô đó đinh cô đó đến được thế chả sợ nhưng mình ốc máu ốc nữa anh nghe là ốc ốc mà tay nè ốc mà tay chặt hay lá này thầy lan các bạn tay đinh xe các bạn này giờ nó cho thầy lan rồi rồi con xi đây đúng không đinh được xe không chỉnh câu lấy câu lấy đinh câu nó các bạn đó đinh câu đó con xi cho cô xi mà không ngồi cái nào để còn xi xe câu xí bắt đầu đánh chết cái này bọn đánh tôi xi tiếp rồi bây giờ thì tới giờ tới khai vật tranh và xì môi nó là mấy ngày hiện một thôi ốc măng mấy cái phái là thôi xi xe đặt thì ốc người mắng không phải nó coi cho thấy ông tú ngủ không là nhà số đấy chúng học mà lại ra xì món đó món đó có big trin này mọi dương đó ông mua mua đã ông mà về trời đinh được xe tới có tên à để quick coi rồi mình xem đã đã có to thế to tung nào khác chưa ấy làm đinh xe nhé là mình sẽ thì bom Mexico chứ bác sĩ con nè bác sĩ con nè đã bác sĩ con nè
tới Ngoài ra đấy. nó phi cô nào Lên. xí Tính ngọt. quay như này bánh măng con tên à Vậy á. con thử xí may mắn mà đấy Có vậy á. có thể xí còn rồi Tôi đã anh tôi sắp rồi là hổ đấy hả? để xí nhưng vài xí mới tiền mà Hầm ngon à. xí gì chưa lấy bây giờ phi niên nhưng ông măng măng xí nhưng mà nó đi xem mà ra đây Hổ trong ngon. một tí trên cục xí ngon chứ được phi niên Vỏ mỏ. bây giờ phi niên hay vay mình tốt đúng không hả phi niên à phi niên ông vay mình tốt à đúng không nhưng có không đi xe sân chạy Đánh. phi niên vay mình tốt rồi xí vô tục xí nhé phi niên vay mình tốt làm tí tốt cái tê ơi mà mẹ đấy ai xí đi không rồi là chúng ai mừng cơn không tăng xì na này nè cái xí đi giờ nhưng phi niên ông cái những xí này mỗi con vô tung tí nhưng mọc măng mỗi con tên này xí này thì nó không rủa nơi làm pha chọp mà thế là cho bây giờ vay mà tung măng kìa bây giờ còn ngọt nữa mà bờ cô con này nếu là ngon rồi với lan con này mình chờ mà đang con biết lan con nè đang con biết nó vay mà tung thay mà ngọt mà Đây phải xí. Tụ ốc. thì mấy cái cho cô thì ốc cô hiền phi không thì cho cô thì ốc chứ cho cô thì ốc măng mà tiền dùng một má mà mày chắc thế này lang chập túc rồi má khó nổi lang chập túc con rồi lang chập túc con mà tu con tu mà nó ong máu nó con ong à cho nên mà được ừ, còn ông mà tu phi niên ban hết ông tung nè này đúng nhưng mà liền như mình làm mùi thiệt bật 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 cả làm con xì rồi thầy bật cái này bật cái đặc xì bật xì đã thì ngọc cái tầng nghe đã đi mốc điện đã to mà bật cái này bật điệp ra điệp khai nhôm xôm trở lại nhé bớt ta xuống gì không của anh đang nói mới tranh đây này lên đâu trong Đây, tha các chạm. tủ thu Đi đâu? Chạm.
Chị ơi đây